Hello, did my homework. Linking sound là hiện tượng nối âm tự nhiên trong tiếng Anh, chia làm 4 trường hợp. Trường hợp thứ nhất là nguyên âm đứng sau một phụ âm. Ví dụ Hold John, turn over, tell I miss her, read only, fall off, follow up on, come in, call him, sell it, take out, head away, sit so, and may. Trường hợp thứ hai là một phụ âm đứng sau một phụ âm. Ví dụ Business deal, ready take, the top pile, sell 9 new cars, sit down, some plan need luck, take casting, let them make condition, condition. Trường hợp thứ ba là một phụ âm, một nguyên âm đứng sau một nguyên âm thì ta thể thêm một phụ âm vào giữa hai nguyên âm. Nếu là những âm tròn môi ta thể thêm của, âm dài môi ta sẽ thêm ja. Ví dụ Go anywhere, so want it, through what, you are, to why, to open, to often, here's it, Isaac, she's always. Trường hợp thứ tư, âm y sau một âm chỉ ta sẽ đọc là ví dụ What's your name? Can you do it? Actually, don't you like kids? Don't you like kids? Don't you like kids? Want you? Haven't you? No, not yet. Trường hợp thứ hai là y đứng sau âm gì sẽ đọc bằng j. Ví dụ Did you see it? How do you like it? Good to tell. Education, graduation. Trường hợp thứ ba là âm y đứng sau âm f ta sẽ đọc bằng ch. Ví dụ restaurant, insurance, restaurant together. Trường hợp thứ tư âm y đứng sau âm z ta đọc thành j. Ví dụ how to make, how your family, how was your trip, how your friend, with your mom. Thanks for watching.